quen. Đứng lên đá chú ơi. Đi ơi, dạng đây thôi. Đừng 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 đừng. Ở đây, hãy đá đây. Ôi, nó mới rụng chú ơi. Thôi đủ, lấy một cái thôi, một cái thôi. Quyên Quyên lấy cái này làm muối thôi ơi. Đủ đây được rồi. Chú Năm thấy còn hay không chú Năm? Đang thưởng thức tôm càng xanh nha các bạn, trên sông các bạn.